và hai cái nữa, affect and effect. Right? Nếu mà nhìn thoáng qua, ai có thể giải thích luôn affect và effect khác nhau ở đâu? Affect. So first of all, let's look at the pronunciation, đúng không? Mình nhìn luôn vào cái phần pronunciation. Cả hai từ này trọng âm đều rơi vào tiết thứ hai, và cái từ đầu tiên nó sẽ là đúng không? Âm affect. Cái này sẽ là effect. Cái đầu tiên mình phải lưu ý là affect là động từ, effect là danh từ. Effect thực ra có rất là nhiều nghĩa, ở trong nghĩa này là mình sẽ nói về những cái result, những cái change. Right? Affect có nghĩa là to cause a change, đúng không? Tức là cái gì đó mà nó tạo ra cái sự khác biệt, nó thay đổi cái gì đó. Tức là cái này đơn giản nhiều với từ influence, với từ impact, đúng không? Là nó có ảnh hưởng đến cái gì đó. Thì mọi người lưu ý, affect không dùng với một giới từ nào cả. Rất là nhiều bạn hay thích cho on vào, mình sẽ không có on ở đây. Pollution seriously affects the environment. Right? Example, music affects my life a lot. So that would be something that you would remember. And at home, look what kind of collocations can we have. Usually affect something negatively, affect something positively. Right? And we have synonyms, influence, change, impact. Thì cái tất nhiên là influence và impact ở đây sẽ là gần nghĩa nhất, và nó cũng sẽ dùng giống hệt như là effect, không có on nữa. Right? Pollution seriously, nhưng mà influence ở đây không hợp lý, impact thì hợp lý hơn, impact the environment. Right? But music, I can say that music influences me a lot, được không? Không có on. So let's move on to this part. Nhưng mà effect thì nó sẽ là danh từ, và nó sẽ nói về những cái hiệu quả, những cái hiệu ứng rồi. Right? About change, reactions, result caused by something. Tức là cái này effect cái gì đó, và sau đó effect xong thì mình có những cái effects. Right? Global warming is one of the effects of pollution, đúng không? Pollution affects the environment, and as a result we have global warming. So global warming is one of the effects of pollution. Thì cái related words chẳng hạn impact và influence nó cũng là vừa là danh từ vừa động từ, đúng không? Consequence rất là gần từ consequence. Result, đúng không? Outcome, tức là những cái hiệu quả. Thì đây là cái mà mình nhắc lại, affect và influence như động từ mình sẽ không dùng với cả on, mình sẽ không dùng với giới từ. Nhưng mà nếu mà mình dùng cấu trúc have an effect on thì nó sẽ có nghĩa là có ảnh hưởng đến cái gì đó, hoặc have influence on, have impact on. Remember, okay? If you have plus noun, you use it with on. If you have a verb, you don't use on, okay? So this for affect and effect. Like give yourself examples right away so that you can remember that better, okay? All right, I guess we can move on for vocabulary. I will try not to like stop here too much, because here self-study is the key, but at the same time, if I can help you with something, if I find that this could be helpful, of course, I'm going to give you more words for that. Right? And for example, some expressions and idioms related to culture you can remember, right? Broaden someone's horizon, so expand. Be open-minded, be broad-minded, đúng không? Nói về việc nghĩ thoáng, không phải nghĩ đóng sẽ close-minded. Think outside the box, also very interesting word to use, right? Nghĩ mở rộng thì tức là bị đóng lại ở trong cái box, đúng không? Outside the box means you can see different things and you have opinion. Culture vulture is a person who is interested in learning about culture and arts. Yeah, chẳng hạn trong chủ đề nếu như mọi người nói là I love traveling and I'm a culture vulture, usually I love visiting museums and art galleries, thì mọi người sẽ culture vulture. Nói chung là người rất thích nghệ thuật, rất thích văn hóa và học về cái đấy, tìm hiểu cái đấy sẽ là culture vulture. Câu này hay. The grass is always greener on the other side of the fence. Fence là cái hàng rào, đúng không? Tức là cỏ lúc nào cũng xanh hơn ở cái phía khác của hàng rào này. So for example, as Vietnamese people always want to go abroad, right? Because the grass is always greener on the other side of the fence. Yeah? Again, rất là hay. Tức là
những cái values như mọi người thấy, những cái morals nó rất là giống nhau ở các loại văn hóa, chỉ là mình dùng các từ khác thôi. Đấy, perfect. So let's talk about the speaking part of the test. I hope that we can practice speaking a little bit today, but at the same time, với những buổi đầu tiên mình sorry, mình vẫn là người nói nhiều hơn because I need to explain you everything in terms of like what to do, right, and stuff like that. Of course, với mỗi một kỹ năng thì ngoài cái việc học IELTS, giao, luyện ở lớp, you should practice every day and regularly, right? So practice makes perfect, and just speak as much as possible and speak during the lesson chẳng hạn. Với đấy cũng là một cái practice, đúng không mọi người? Lúc nào bảo không có môi trường để học tiếng Anh thì cái việc là vào lớp học đúng không là một cái môi trường rồi. Lớp bắt đầu đúng không, có thể chia sẻ những chuyện linh tinh, because I usually spend around 3-5 minutes to ask you about random things, and this is the time, the chance for you to talk about absolutely anything, right? Think in English, speak to yourself in English. Of course, to master a language, you should be able to think in English, not to translate from Vietnamese to English. Để khi nào mà đến cái giai đoạn mà nghĩ được bằng tiếng Anh rồi, it's when you are fluent in the language, right? And try to speak yourself in English or react to things in English. For example, you opened your eyes and you already hate the day and you feel stressed. Think about that in English, right? You would think, oh my God, it's Monday. I hate Mondays. I have so much things to do. Những câu rất là đơn giản, but again, nó sẽ train cái brain của mình nghĩ ở trong ngôn ngữ nào đó. Nào mọi người, chẳng hạn như là đang trên đường lái xe bị mắc một cái traffic jam, traffic congestion, đúng không? Và thấy rất là khó chịu, thì thử khó chịu bằng tiếng Anh đi, xem mình sẽ nói cái gì, right? How would you say that in English? Of course, you can practice with a friend, right? Having somebody to practice with, having a buddy is always an advantage, and it's fun. But for me, it doesn't work. Mình thì không làm được cái việc này, because if I start practicing something with friends, we will ended up just laughing and doing nothing. Record yourself. Tại sao record yourself lại rất là hay? Because you can hear yourself after. You can compare the videos that you took, not necessary videos. For yourself, you can like make voice notes, right? You can hear what you're saying, and nhiều lúc mọi người record xong, mọi người nghe lại thì thấy tự phát hiện ra luôn lỗi của mình. That was not correct, that was wrong, right? It should have been this, it should have been that. Cái này thì nó rất là tốt về cái việc là mình tự đánh giá được bản thân mình, và cuối cùng thì mình sẽ nhìn được, hiểu được không, và nghe được và xem nói có đúng hay sai. Sing, you can sing in English, right? Cũng là một cái cách luyện tiếng Anh và nhớ tiếng Anh và dùng tiếng Anh. Very easy and very fun. And of course, we will be practicing actual speaking questions in IELTS test. Okay? All right, perfect. Let's move on. So let's talk about the speaking test in IELTS, đúng không? Trước khi mình học, mình luyện speaking thì mình phải hiểu là cái đề bài trong speaking tiếng ở trong IELTS nó như thế nào, đúng không? Actually, probably this is my favorite part in the test, and it's also very fun to get ready for that. So your speaking test will last for around 11 to 14 minutes, and there are 3 parts, and you will not have a break because just 14 minutes. For me, it was very quick. I remember I felt like it was 10 minutes or 9 minutes or something, and that was it. So the first part is the introduction part, an interview in terms that you will have general questions. Cái phần đầu tiên là tức là mọi người sẽ đưa hộ chiếu, rồi là họ sẽ hỏi tên, sẽ bỏ sit down, nói về terms and conditions của cái bài test là nó sẽ diễn ra như thế nào. Và cái phần câu hỏi của cái task 1 thì nó sẽ là thường những cái câu hỏi rất là những cái câu hỏi cá nhân hơn là những cái câu hỏi mà mình cần phải nghĩ nhiều, mình cần phải phát triển triết lý or something like that. Cái phần đấy thì sẽ để lại cho phần 3. Thường phần 1 là họ sẽ hỏi những cái câu chung. Đối với tất cả mọi người thì sẽ có lúc đầu sẽ có vài những cái set câu hỏi chung liên quan đến công việc,
Hoặc là những bạn nào mà làm là sinh viên thì sẽ hỏi về cái ngành học. Example, họ sẽ bắt đầu đấy, tell me like what do you do, are you a student or do you work, rồi họ sẽ hỏi bạn câu hỏi liên quan đến công việc hoặc là cái thứ mà mình học. It could be something about your hometown as well, about accommodations, the place that you live. And after that thì họ sẽ có cả một tầm, nói chung là cả cái phần này thì mình thấy tìm hiểu là nó sẽ có tầm 12 câu hỏi. Họ sẽ lấy tầm 4 chủ đề và hỏi 2-3 câu từ từng chủ đề một, right? And the topics can be very random. Những cái chủ đề năm nay chẳng hạn mà nói chung thời gian gần đây là họ thích cho chủ đề rất là random, kiểu như là nói về nói về cây cối, nói về hoa lá. Right? For example, what is your favorite tree? What is your favorite flower? Do you like singing? Right? Do you like reading? Where do you like reading? And stuff like that. Thì trong cái quá trình này mình cũng sẽ có làm quen với vài những câu hỏi như thế, và đến cái phần intensive thì mình sẽ học sâu hơn, và mình cũng có một cái bộ câu hỏi đến tháng 8, for example. And if you want, I can share it right away. I will share it to you anyway, but I'm just not sure if I should do it now or not. So đấy là phần 1. Phần này là cái phần mình nghĩ là đơn giản nhất và cũng là quan trọng nhất, because first impression is everything. Mình bắt đầu tự nhiên và confident luôn thì mình nghĩ là sẽ dễ giữ được cái mood như thế hơn, right? So for task 1 is, for me it's the most difficult part because it's the shortest part but it's a bit tricky. Với cái phần này thì mình sẽ làm gì nhỉ? Với cái phần này thì mình sẽ có một cái cue card với một cái chủ đề, và mình sẽ phải phát triển cái chủ đề đấy và nói trong vòng 1-2 phút. Họ nói 1-2 phút nhưng mà thật ra là họ đều expect mình phải nói 2 phút. 2 phút không hơn 2 phút, và cũng không, thường là không dưới 2 phút. Đấy thì các chủ đề năm nay nó cũng rất là linh tinh. Thường là nó sẽ có chủ đề tả một người nào đó, tả một tình huống nào đó, tả một chỗ nào đó, tả một thứ nào đó. Mình có 2 phút để còn phát triển cái chủ đề đấy. Và tức là nó là monologue, mình tự nói luôn. Nó khó cái đoạn đấy là mình tự nói. Nó không, mình phải nói như thế nào để cho nó dễ hiểu, để cho nó có cấu trúc các ý, nó được connected. Nhiều lúc khi nào mình có 2 phút mình bắt mình nói, đúng không, là bắt đầu hoang mang, bắt đầu nói về đủ các loại thứ, xong rồi thành một cái cháo, xong chả hiểu đang nói cái gì nữa. So it's difficult in that part. Có thể khó là cái chủ đề mà chẳng hạn như là các bạn đang struggle với câu hỏi là tả về một người mà mặc quần áo hơi kỳ lạ. Describe a person who wears unusual clothes, and you need to speak about that person for 2 minutes, right? That is example. And trước khi trả lời thì mọi người sẽ có 1 phút để còn nốt lại cho mình những cái ý nghĩ. 1 phút, họ cho đúng 1 phút for you to make take some notes, and you can use these notes to speak. Right? And I think this one is the most difficult one, simply because it's easier for me to have questions and then answer to them directly, instead of just like sitting and speaking alone for 2 minutes. And the last part is a discussion part. You will discuss the questions related to this topic, but they are more general. Với cái phần số 3 thì mọi người sẽ trả lời những cái câu hỏi nó hơi khó hơn một tí, và nó cần phải cái sự suy nghĩ, cần phải phát triển, và nó sẽ những câu hỏi đấy nó sẽ liên quan đến task 2. Ví dụ như là nếu như trong cái chủ đề vừa rồi là tả một người mà mặc unusual clothes, thì những câu hỏi part 3 sẽ là những câu hỏi liên quan đến quần áo, và cái việc là phụ nữ đàn ông thì chọn đồ như thế nào, đúng không? Quần áo nó có ảnh hưởng đến tính cách, đến tâm trạng con người không, stuff like that. Ví dụ là như thế, thì đấy sẽ là phần 3. This is the structure. Với cái 3 tháng này thì mình sẽ luyện cả 3 phần. Với hôm nay thì mình sẽ bắt đầu xem vài những câu hỏi chung của task 1. Và để hiểu được như thế nào mà mình được điểm cao, mình phải làm cái gì, thì mình phải biết được là họ đánh giá kiểu mình kiểu gì, đúng không? Thì nếu mà cái việc đánh giá thì sẽ có 4 cái tiêu chí. Ở đây là fluency, coherence, cái sự fluency, cái sự trôi chảy, và coherence là cái sự gắn kết, đúng không? Bài nó có gắn kết không? Pronunciation rất là clear rồi. Pronunciation là mình sẽ nói về cái phần phát âm nhé. Mình sẽ nói về cái phần phát âm. Và lexical resource, từ vựng, right? 4 từ vựng của mình. Grammatical range
Accuracy viết kiểu gì vậy? C, right? Ở đây C thay A. Accuracy là cái thứ nhất là mình viết ngữ pháp có chính xác không? Accuracy nói có được đúng ngữ pháp không? Và range là có dùng được các loại cấu trúc ngữ pháp khác nhau, những cái complex hơn một tí không? Right? That would be this part. Very important. So some yeah, cái này thì mình vừa mới nói rồi là speaking part 1 là nó sẽ liên quan đến cái gì, right? So general topics, home, family, work, blah blah blah, hometown, study, happiness, a lot of things that you will talk about. So for general tips, những cái này thì nó liên quan đến cái ngày mà mình ngồi thi luôn ấy, đâm ra chắc là mình bỏ qua cái phần này, mình có thể đọc qua ở nhà. And some other general tips, cái này thì quan trọng hơn thì mình sẽ nói luôn. Thật ra về cái phần nói thì mình phải tự nhiên nhất có thể. Đấy là cái gọi là cái chiến lược mà lúc nào cũng work và logic nhất. Speak as naturally as possible. Relax. Right? Đừng có mà cố nhớ những cái câu trả lời, chẳng hạn mình chuẩn bị câu này mình sẽ nói này. Right? Vì là những cái câu học thuộc thì nó rất là dễ phát hiện ra, rất là dễ nghe được, mình đang nói tự nhiên là mình học thuộc, right? Cái này rất là hay. Pretend you're interested in the questions, tức là mình trả lời như thế nào mà tỏ ra là mình thấy nó thú vị. Khi nào mình thấy nó thú vị hoặc mình cố như thế thì mình sẽ enjoy cái bài và cái giọng của mình nó được thân thiện hơn, stuff like that. Right? Answer the question, don't go off topic. Cái này quan trọng. Mọi người trả lời câu hỏi nó đặt như thế nào thì trả lời phải đúng câu hỏi đấy, chứ không phải đi off topic lại đi sang phía này phía kia, right? You can develop, mọi người có thể phát triển và có thể hơi chạm về những cái thứ khác một tí, nhưng mà cái câu đầu tiên thì chắc chắn phải trả lời câu hỏi, right? Extend your answers, no, yes or no answers, đúng không? Cái này thì mình biết rồi, mình phải mở rộng cái câu trả lời của mình trong tất cả các phần thôi, mình không thể nói for example do you like singing, mình nói yes of course là xong thì không được, mình phải phát triển tiếp. But you can say, right, yeah, sure, actually I'm really into singing, but unfortunately I don't have a good voice, so I only sing when I'm alone. Và đấy là rất là tự nhiên, ngôn ngữ đơn giản đúng không? Nhưng mà mình đáp ứng được hết tất cả các phần ở đây, right? Keep talking until the examiner stops you. Don't leave the pauses, and don't worry if the examiner stops you. Cái này thì nó liên quan đến part 2 hơn. Khi nào học part 2 mình sẽ nói về cái này nhiều hơn. You can use idioms, contractions in formal language here. Trong cái phần này thì cái việc dùng ngôn ngữ informal nó rất là hay, dùng idioms. Mình biết cái này tại khi mình học writing thì mọi người sẽ biết là ở writing mình sẽ không được dùng idioms, mình sẽ không được dùng phrasal verbs, mình không được dùng informal language, slang, stuff like that. Cố gắng làm cho cái answer của mình nó được logical và coherent, đúng không? Nó phải được gắn kết. Cái này là nó ảnh hưởng đến cái điểm fluency và coherence của mình. Right? Và remember that you don't need to tell the truth all the time. No one cares. Mình không phải nói đúng hết tất cả mọi thứ, đúng sự thật. Có những câu hỏi đơn giản mình không có kinh nghiệm trong đấy, mình không có cái gì ở trong đấy cả, và nếu như mình cần phải phát triển mà mình muốn nghĩ ra, bịa ra một cái ví dụ thì why not, right? So be smart, be creative in your answers. It's really good. For example, in my group, the other IELTS class, các bạn bắt đầu học biết bịa rồi lần trước, right? They were talking about, again, a person who wears unusual clothes. Nếu như không nghĩ ra được một ví dụ của một người nào đó thật sự ấy, thì bịa ra một người nào đó. Khi nào mình bịa ra một người nào đó thì mình như là họa sĩ, đúng không? Mình tự vẽ, mình tự nặng thêm. Người này thích đội mũ hay mặc những màu mà kết hợp với nhau nó vô lý, something like that. Lúc đấy lại tự nhiên rất là nhiều ideas vì là mình đang tự là the creator, đúng không? Vì là mình thấy thường nếu như mình lấy một ví dụ thật của một người ấy, là sẽ cố gắng tả đúng con người như thế và không bịa được ra chuyện. So, thỉnh thoảng có lúc là cái việc mà bịa ra một cái thứ hoàn toàn khác nó dễ hơn ở cái đoạn đấy, but it depends. Khi nào mình học đến phần đấy thì mình sẽ chỉ cho